Hiện tại thì suối này nè không có cá, không có ốc gì hết á. Bây giờ tìm thức ăn khó quá, chỉ tìm chỗ khác thôi. Giờ không có gì ăn nữa các bạn ơi, trái cây cũng không có củ nào luôn nữa. Giờ không có gì ăn sao bây giờ? Đó các bạn ơi, nè. Tiền, có tiền rồi, có tiền là được sinh tồn rồi. Yeah. Nhận ra đã yêu em rồi, sáng trông cho mây ngừng trôi, rồi ánh mắt em trong lòng tôi ngập ngừng chưa ngớt.